Xin chào các bạn. Hiện tại trên tay mình đây chính là set DX Hurricane Hero. Thì hôm nay mình sẽ tiến hành unbox cái set này, thử xem bên trong nó có cái gì và các chức năng chơi của nó như thế nào. Cái set này là điều siêu các bạn. Đầu tiên thì chúng ta sẽ xem qua thử bề bên ngoài của nó. Đây, cái set này thì được Bandai làm năm 2002. Đây các bạn thấy đây, mặt sau của nó đây, dấu siêu con bạn, băng keo còn dán cái này. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành unbox các bạn. Đây cái băng keo. Tôi bên trong thử. Quá là mới luôn. Đây. Bên trong này có một cái giấy hướng dẫn này. Đây. Để sử dụng. Này là dây đeo. Này là mười đam rồi. Sẽ thấy không? Cái này gọi là Shinobi pedal. Đây có 3 màu: đỏ, xanh với màu vàng. Đó. Có còn thêm một cái set chính của mình, cái này cái changer. Rất là đẹp. Cái set này thì nó không có giống như mấy set sau, nó không có cái nút on off mà nó chỉ có một cái chằng pin trong này thôi. Bạn tháo ra là có chơi được. Này khả năng là hết pin và sẽ thay pin từ bên trong.